Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đã có buổi họp đầu tiên tại học viện Sử Lai Khắc. Chủ nhiệm của bọn họ là Chu Y, một vị lão sư vô cùng khó tính. Cuối giờ học, Chu Y đã gọi Hoắc Vũ Hạo lại và hỏi hắn hôm qua đã dùng cách nào để có thể chiến thắng Vương Đông. Theo lý mà nói thì đây là điều bất khả thi, nên biết rằng Vương Đông là một trong những tân sinh có thành tích tốt nhất mà hắn xét về điều kiện nhập học còn chưa đủ. Sau khi được thử nghiệm kỹ năng đến từ vũ hồn bản thể thuộc tính tinh thần của Hoắc Vũ Hạo, Chu Y vô cùng ngạc nhiên, bà đã ngay lập tức đưa hắn đến hệ hồn đạo. Tại đây, Vũ Hạo được gặp một vị lão sư tên là Phạm Vũ, ông ấy là phó viện trưởng hệ hồn đạo, đồng thời cũng là hồn đạo sư cấp 8. Ban đầu, Phạm Vũ Tuyệt không có chút ấn tượng gì với Hoắc Vũ Hạo, bởi tu vi hiện tại của hắn mới chỉ là cấp 11 mà thôi. Chu Y chỉ mỉm cười, chẳng phải lúc đầu bà cũng giống như Phạm Vũ hay sao? Nhưng đừng quên, học viện Sử Lai Khắc là cái nôi của cường giả chuyên đào tạo học viên quái vật. Mà tân sinh cấp 11 đứng trước mặt mọi người lúc này đây rất có thể là quái vật trong tương lai. Trong lòng không đánh giá cao Vũ Hạo, nhưng Phạm Vũ vẫn cho hắn một cơ hội. Ông ra hiệu cho đệ tử thân truyền của mình Hòa Thái Đầu vào phòng thí nghiệm, phối hợp với Hoắc Vũ Hạo để làm một thử nghiệm nho nhỏ. Rất nhanh một thiếu niên cao to cường tráng tiến vào. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo đã mơ hồ hiểu được lý do tại sao Chu Y lại dẫn hắn đến đây, nên vội vàng chạy theo thiếu niên kia. Thiếu niên kia là người lên tiếng trước. Tiểu huynh đệ, chào ngươi, ta là Hòa Thái Đầu, ai cũng gọi ta là Thái Đầu, ngươi cứ gọi vậy là được. Chào Hòa đại ca, ta là Hoắc Vũ Hạo. Thái Đầu ngay ba chữ Hòa đại ca của hắn khẽ giật mình một chút, nhưng vẫn vui vẻ tiếp nhận. Nhân sử ra sau này cũng không ngờ tình huynh đệ giữa Tu La Chi Đồng Hoắc Vũ Hạo và hủy diệt Chi Nguyên Hòa Thái Đầu lại bắt đầu đơn giản bằng những câu xưng hô như thế. Hai người đi đến bãi sân thí nghiệm bên cạnh, Hòa Thái Đầu khẽ vỗ vào thắt lưng bên hông, một ống sắt có hình dạng hết sức kỳ lạ đột nhiên xuất hiện trên tay hắn. Lúc nãy Thái Đầu mang đến cho Hoắc Vũ Hạo cảm giác thân thiện, thật thà, phúc hậu, nhưng sau khi hắn lấy ra ống sắt, lắp ráp rồi đặt lên vai, khí chất nhất thời thay đổi cực lớn. Ánh mắt của Hoắc Vũ Hạo lại lóe ra kim quang, tinh thần tham chắc cộng hưởng tập trung chính xác vào người Thái Đầu. Vẻ mặt Thái Đầu lập tức lộ ra vẻ kinh ngạc, hưng phấn hô lên: "Bia di động, khởi động!" Cùng lúc đó, dao động hồn lực trên người Thái Đầu bất ngờ bộc phát mãnh liệt, ba cái hồn hoàn lập tức xuất hiện. Cái ống sắt trên vai hắn dường như có chút rung động nho nhỏ, đầu ống sắt nhắm thẳng vào cái bảng tròn đang di chuyển kia. Một tiếng nổ cực lớn vang lên, từ ống sắt lóe ra một vầng sáng lóa mắt. Cùng lúc này, một luồng khí khổng lồ xuất hiện, khiến Hoắc Vũ Hạo lảo đảo suýt ngã sấp xuống đất. Nhưng luồng sáng màu đen kia lại không hề bắn trúng cái bảng tròn mà chỉ lướt qua nó, bắn thẳng vào bảng kim loại khổng lồ ở phía sau, tạo nên một tiếng nổ thật lớn. Không lâu sau, Thái Đầu về mặt không vui, buồn bực nói: "Lại thất bại rồi." Lúc này, Phạm Vũ và Chu Y đã đi đến bên cạnh hai người, vẻ mặt Chu Y có chút khó coi, còn Phạm Vũ thì như đang suy nghĩ chuyện gì đó. Kỹ năng của Hoắc Vũ Hạo quả thực thần kỳ, nhưng phạm vi kiểm soát chỉ có 30 thước, so với yêu cầu nuôi dưỡng cực hạn đam binh của ông còn kém xa. Hoắc Vũ Hạo nói cho mọi người biết khoảng cách của kỹ năng này sẽ tăng lên theo hồn lực của hắn, nhưng chỉ dựa vào hồn hòa 10 năm rất khó có thể khiến Phạm Vũ tin tưởng. Tuy nhiên, ông vẫn dặn dò hắn trở về cố gắng tu luyện, khi nào có thể gia tăng phạm vi lên 100 thước thì trực tiếp tới hệ hồn đạo gặp ông. Hoắc Vũ Hạo trở về vẫn suy nghĩ đến ngây người, mãi cho đến khi Vương Đông vỗ vai hắn mới giật mình tỉnh lại. Chiều nay có tiết của lão sư Chu Y, bọn họ phải mau chóng đến lớp, nếu không may đi muộn, với tính cách của Chu Y thì không biết chừng cả hai lại có tên trong danh sách loại khỏi học viện. Thế nhưng ngay khi Chu Y đến lớp, bà đã ngay lập tức thông báo cho bọn họ tập trung ở quảng trường. Sau khi đông đủ, Chu Y chỉ vào đống xích sắt nằm dưới sàn nói: "Đây là thiết y chuyên dùng để huấn luyện nâng cao thể chất của các ngươi, mỗi người một cái, mang vào rồi chạy bộ quanh quảng trường này. Từ giờ, mỗi ngày đều chạy như thế này đến hết giờ học thì thôi. Các ngươi có thể sử dụng hồn lực thoải mái, nhưng không được dùng hồn kỹ. Ai có thành tích thấp nhất sẽ bị khai trừ." Vương Đông dẫn đầu chạy trước, bất luận là vũ hồn hay hồn lực, hắn đều hơn xa các bạn trong lớp. Trái lại thì Hoắc Vũ Hạo mồ hôi đầm đìa. Hắn chạy được đến vòng thứ 10 thì Vương Đông đã hơn hắn 3 vòng rồi. Rất nhiều người vừa chạy qua hắn vừa quay đầu lại, ném cho hắn ánh mắt khinh miệt. Dù sao bọn họ đều biết Hoắc Vũ Hạo là người có tu vi kém nhất lớp. Thời gian trôi qua, đã có ít nhất một nửa học viên ngã trên mặt đất. Chu Y vẫn đứng im quan sát, cũng không có ý định dùng bọn chúng chạy tiếp. Hoắc Vũ Hạo lúc này đã gần như không kiên trì nổi nữa rồi, từng cơn đau đớn khó chịu truyền khắp người Hoắc Vũ Hạo. Thế nhưng hắn vẫn cố hết sức chạy tiếp cho đến khi cả thân thể lảo đảo ngã gục xuống đất. Đến đây thì cũng hết tập 5 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng Hoắc Vũ Hạo có bị loại trừ trong thử thách này không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.